Mỗi người sẽ có những sự lựa chọn khác nhau, nhưng đằng sau tất cả những lựa chọn đó, đối với tôi, niềm tin mà người khác dành cho tôi lại là câu trả lời mà tôi muốn nói ngay lúc này, ngay tại thời điểm này. Đã có rất nhiều lần trong cuộc đời tôi đánh mất đi nhiều thứ. Gia đình đổ vỡ, tình yêu tan vỡ trong phút chốc, nợ nần đến mức gần như làm tôi tuyệt vọng. Tôi không còn một chút sức lực để có thể tự đứng dậy trước những khủng hoảng đến liên tiếp như thế. Có nhiều người quay lưng lại với tôi. Họ hạn chế nói chuyện với tôi, không còn thân thiết như trước kia nữa. Đúng vậy, chẳng mấy người dành thời gian quý giá của mình để an ủi động viên một người đã mất đi tất cả, đã không còn gì trong tay và mang một khoản nợ khá lớn. Có lẽ họ sợ liên lụy hơn là mất thời gian dành cho tôi. Có lẽ họ sợ sự nhờ vả của tôi hơn là chia sẻ để giúp tôi được an lòng. Cứ như thế, họ dần dần rời khỏi cuộc sống của tôi một cách nhẹ nhàng và chẳng có một lời phân trần. Nhưng tôi mới nhận ra, khó khăn không có gì đáng sợ. Khó khăn cũng giống như một bài toán, giúp cho chúng ta có được cho mình những đáp án mà chúng ta chưa thể trả lời trước đó. May mắn thay, những người rời bỏ tôi lúc đó chỉ là một phần nhỏ mà thôi. Anh chị và bạn bè vẫn ở cạnh tôi, nhất là mẹ. Nếu ngay thời điểm bạn khó khăn nhất trong cuộc đời, có một ai đó vẫn bên cạnh bạn, thì nhất định bạn phải biết quý trọng. Niềm tin là một thứ vô hình, không ai trông thấy được và cũng không thể làm ra được nó. Nhưng bạn có thể cảm nhận được niềm tin mà một người dành cho bạn vào khi bạn gặp khó khăn và khủng hoảng nhất. Người ta quyết định bên cạnh bạn vì họ tin rằng bạn sẽ vượt qua được tất cả mọi thử thách kia. Không có bất cứ điều gì có thể làm bạn nản lòng, nhục chí. Người ta vẫn bên cạnh bạn, đối xử tốt với bạn, vì bạn chính là bạn, con người thật sự của bạn, tính cách thật sự của bạn, chứ không phải vì bạn là người đã có tất cả mọi thứ trong tay, giàu có, quyền lực và họ có thể trông cậy hay dựa dẫm được ở bạn. Họ là những người hơn ai hết hiểu được những khó khăn mà bạn đang nếm trải. Đời chông chênh, tình người mấy ai dễ dàng tìm được tri kỷ thật sự. Bạn bè, anh em bình thường sẽ bên cạnh ta rất nhiều, vui vẻ tìm đến với nhau, có tiền cùng nhau trải nghiệm du lịch, mua sắm đắt tiền, cuộc sống vui vẻ sung túc, ai mà chẳng ham. Lúc khó khăn là thời điểm đánh giá được sự kiên nhẫn, thật lòng của những người xung quanh đối với bản thân mình. Thực tế khi tiền bạc mất đi, công việc mất đi, mất hết tất cả rồi, liệu có còn đủ sức để giữ lại mọi người bên cạnh mình mà không chi ly tính toán hay không? Người rời bỏ chúng ta chắc cũng không ít. Người ngoảnh mặt làm ngơ xem chúng ta xa lạ, vô hình cũng sẽ có. Nhưng quan trọng nhất vẫn là lòng dạ con người. Nhìn thấy được nó, hiểu được nó mới làm cho chúng ta mạnh mẽ hơn để vượt qua tất cả, mạnh mẽ để yêu thương hơn những người còn ở bên cạnh chúng ta. Sống vì người ở lại, buông bỏ vì những người rời xa ta. Biết ơn những người luôn đặt niềm tin ở mình đến tận phút giây cuối cùng. Nói câu từ chối đối với những ai không đặt niềm tin ở mình. Niềm tin là thứ tuy khó có được, nhưng chỉ cần người khác muốn thật lòng với bạn thì họ sẽ không ngần ngại cho bạn niềm tin của họ. Sống tốt lên, đừng sợ khó khăn, vì ít nhất cũng sẽ có một người tin tưởng bạn. Sống tốt lên vì chúng ta, vì tất cả những ai dành niềm tin quý giá của họ cho chúng ta. Nếu chúng ta gục ngã, chẳng khác nào chúng ta đã mang lại cho họ một nỗi thất vọng rất lớn. Và sự thất vọng sẽ làm con người ta đau lòng. Thế nên, dù có chuyện gì thì cũng nên sống tốt, sống thật tốt nhé. Chúng ta đều nghĩ rằng mình làm chủ cuộc đời này, mà quên mất
cuộc sống vốn phải cần rất nhiều người phối hợp. Bất luận hôm nay gặp bao nhiêu khó khăn, bạn hãy cứ vững tin rằng chỉ có hôm qua là không thể trở lại, còn ngày mai chắc chắn sẽ đến. Đau thương mới gọi là tình, khổ ưu mới gọi nhân sinh kiếp người. Đổi thay mới gọi cuộc đời, khóc cười mới gọi luân hồi nhục vinh. Thăng trầm mới gọi điêu linh, mệt nhoài mới gọi ba sinh nổi chìm. Tự tri mới gọi biết mình, vong nguyên mới gọi hữu tình đắm say. Trót màn lấy mảnh hình hài, đời là rứa đó đắng cay làm gì. Buồn nhiều sự chẳng khác chi, lo nhiều đánh mất lưu ly hiền tiền. Đảo điên mới gọi là tiền, mê lầm mới gọi trung chuyên cõi tình. Chỉ vì là phận chúng sinh, còn ôm giấc mộng vô minh ngủ dài. Nhọc nhằn mới gọi trần ai, thú đau thương hẹn lai rai với sầu. Không ưng phủi áo qua cầu, chưa cam thì khổ chớ hầu bỏ tha. Hiểu chăng đây cõi ta bà, khổ đau hạnh phúc vốn là bạn thân. Ngày nào về lại nguồn chân, mới mong giả biệt gian truân cuộc đời. Thì thôi chấp nhận mỉm cười, bao dung tâm lượng cho đời rộng thêm. Ngồi yên giữa cuộc lên đên, biết đâu vượt thoát hai bên vui buồn. Để lòng ngát một làn hương, từ miền cố quận chân thường thoảng qua. Mỗi ngày ta nên học cách quên đi những chuyện làm mình không vui, học cách rời xa những rủ rê làm cho mình trở nên hèn mọn. Ai rồi cũng phải tự mình vượt qua một khoảng thời gian không có ai giúp đỡ, không người ủng hộ hay ân cần hỏi han. Nhưng chỉ có như vậy, người ta mới có thể kiên cường vượt qua giông tố. Trên đời vốn không có chuyện bất bình, mà chỉ có cái tâm bất bình. Đừng trách móc oán hận, mà hãy thản nhiên với hết thảy, xem mọi chuyện như khói mây. Rồi bạn sẽ nhận ra rằng đời người rốt cuộc rồi cũng như một cơn gió thoảng, khởi lên rồi tan biến, đến rồi đi, sinh ra từ cát bụi, rồi cuối cùng lại hòa mình vào cát bụi. Tình cảm giống như một cơn mưa, mưa xuống rồi cũng khô đi. Bạn bè chính như một tầng mây, tụ hội rồi lại tan đi mất. Buồn khổ chính là một vò rượu, uống say rồi cũng tỉnh. Thành công nhiều mới biết được sự đáng quý của dũng tâm. Thất bại nhiều mới biết sự đáng quý của kinh nghiệm. Mâu thuẫn nhiều mới biết sự đáng quý của bao dung. Trái tài gai mắt nhiều mới biết sự đáng quý của lòng độ lượng. Gặp gỡ nhiều hạng người mới biết sự đáng quý của tình bạn. Va vấp nhiều mới biết được sự đáng quý của khiêm cung. Dối gian nhiều mới biết sự đáng quý của chân thành. Danh lợi nhiều mới biết sự đáng quý của xem nhẹ. Xã giao nhiều mới biết sự đáng quý của thanh tịnh. Ràng buộc nhiều mới biết sự đáng quý của tự do. Khổ đau nhiều mới biết sự đáng quý của an vui giải thoát. Chỉ cần vẫn có ngày mai thì mọi thứ vẫn là có thể. Kiếp người có bao lâu, ta hãy tạ ơn vì mình đang được sống, đang được cảm nhận những hoa thơm trái ngọt của cuộc đời này. Không kể bạn đã gặp phải ai, người đó đều sẽ phải xuất hiện trong cuộc đời của bạn. Mọi chuyện tuyệt đối không hề ngẫu nhiên. Người đó đến và sẽ mang cho bạn một bài học, một cảm nhận, một dấu ấn. Thuyền đến đầu cầu ắt sẽ thẳng. Người khi đến đường cùng tự khắc sẽ có một lối đi mở ra.
cũng như vậy, bất kể phải đi đến đâu thì đó cũng chính là nơi ta cần phải tới. Vậy hãy trải nghiệm những gì cần phải trải nghiệm, hãy gặp những người nên gặp. Cây tùng, cây bách, chốn thâm u, nào cần người thăm hỏi, mà quanh năm vẫn tươi xanh màu lá. Cây mai giữa sương tuyết, gió rét, không cần bè bạn, vẫn đơm hoa đúng dịp xuân về. Mọi thứ đến với mỗi người đều có ý nghĩa riêng, đều là món quà cho sự trưởng thành và hoàn thiện. Thế nên, hãy đón nhận tất cả với lòng biết ơn và trân trọng. Và rồi, hãy sử dụng sức mạnh chuyển hóa bản thân để nghiền nát toàn bộ rác rưởi, trở thành dưỡng chất nuôi cây, để cây ra hoa thơm trái ngọt. Sau đó, bạn hãy tự mình nếm lấy vị ngọt của niềm hạnh phúc vui sướng rộn ràng trong lòng. Bao nhiêu mưa đổ bên trời, để hồn sa mạc xanh ngời cỏ cây. Bao nhiêu là những áng mây, cho đời bóng mát giữa ngày hạ sang. Bao nhiêu là giọt nắng vàng, thắp cho màu mắt đã tàn nỗi vui. Bao nhiêu tiếng nấc ngậm ngùi, để ta khôn lớn hiểu đời biển dâu. Bao nhiêu là những đêm thâu, để người quên một mối sầu tơ vương. Bao lâu sống biết yêu thương, để bù lấp nỗi vô thường bỗng nhiên. Bao nhiêu câu nói lời khuyên, để môi nở nụ cười hiền thứ tha. Bao nhiêu ngày tháng cách xa, để mình trân trọng món quà hôm nay. Bao nhiêu chua xót đổi thay, để lòng vẫn cứ đong đầy yêu thương. Bao nhiêu sớm nắng chiều sương, theo đời cơm áo mà thương mẹ già. Bao nhiêu là bóng chiều tà, để ân cần một tách trà hiếu nhi. Bao nhiêu ngày tháng qua đi, mở lòng hay khép bờ mi hững hờ. Bao nhiêu câu hỏi xa mờ, đều trông chờ tại bến bờ từ tâm. Cuộc đời gặp gỡ hay ly tan đều là nhân duyên. Thuận theo đó mà được yên ổn chính là điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của mỗi con người cũng giống như một cuốn sách vậy. Có trang buồn, có trang vui, có trang đau khổ, có trang hạnh phúc. Bạn hãy mạnh mẽ lên, mỗi ngày lật một trang. Nếu trang nào cũng giống nhau thì cuốn sách chẳng có gì thú vị cả. Phải có trang này, trang kia thì cung bậc cảm xúc của ta mới phát huy được hết khả năng của nó. Trải qua đau khổ, ta sẽ biết trân trọng hạnh phúc hơn. Lúc nhỏ, hạnh phúc là chuyện rất đơn giản. Lớn lên rồi, có thể sống giản đơn mới là hạnh phúc. Để không uổng công đến đây một đời, hãy làm việc thiện và yêu thích những gì lành thiện. Vì điều thiện luôn mang lại hạnh phúc cho chính bạn và cho tha nhân. Con người thông thường khi sắp chạm tới hạnh phúc thì hân hoan phấn khởi, nhưng đạt được rồi thì lại lo lắng bất an. Cuộc đời không có gì là tuyệt đối, mà luôn có sự bù trừ. Nếu bạn có được càng nhiều thì trách nhiệm kèm theo sẽ càng lớn. Đời người như mặt trời, có lúc rất sáng, đôi khi lại tối đen. Nhân sinh rốt cuộc chỉ có 2,5 phút thời gian. 1 phút để mỉm cười, 1 phút để thở dài, và nửa phút để thương yêu. Đời người không dài không ngắn, đáng trân trọng thì nên giữ gìn, cần bỏ đi thì hãy buông tay. Có một số người ta quên không được là do không nợ. Một số khác ta nhất định phải quên đi vì không đáng nhớ.
Đừng quá tin tưởng vào mắt mình, vì có khi những gì bạn nhìn thấy là những điều đang mong muốn, còn những thứ không thích đã bị bạn lướt qua. Hễ chi một chiếc lá rơi, mùa thu vẫn cứ đẹp ngời nhân gian. Gió lây ràng mướp hoa vàng, lời ru mẹ vẫn nồng nàn mênh mông. Hễ chi một đóa xuân hồng, bình minh nở thắm, chiều trong phai tàn. Trong vườn còn huệ còn lan, người ta đâu chỉ ngó ngàng hồng thôi. Hễ chi một ánh sao rơi, bầu trời đêm vẫn tuyệt vời ngàn sao. Ánh sao liệm tắt phương nào, con đom đóm nhỏ tự hào sáng hơn. Hễ chi vắng mờ chợ buồn, người ta vẫn cứ bán buôn rộn ràng. Đầu thôn cuối xóm giữa làng, ai vì mợ vắng vội vàng hỏi thăm. Hễ chi thiếu một thẻ trầm, mà bàn thờ Bụt lặng thầm khói hương. Sư đi hóa độ hoàng dương, điệu ra tiếp khách thập phương thế thầy. Hễ chi con sáo xa bầy, mà đàn sáo nọ từ rầy lặng im. Có con nào nhọc bay tìm, còn chăng giọng hót trong tim bạn bè. Hễ chi trên lối khuya về, đèn đường vụt tắt nặng nề bước ai. Nắng khuya vằn vặt canh dài, không đèn còn ánh trăng cài ngõ đêm. Hễ chi một phận đời riêng, buông hơi nằm xuống mà nghiêng đất trời. Thiếu ta đời cũng vậy thôi, ta là hạt bụi giữa đời bao la. Không luôn sống hoài niệm về những gì trong quá khứ, gọi là buông xả. Không cuồng vọng với những gì còn nằm trong tương lai, gọi là an trú. Không vương vấn tâm tư với những người đã rời xa, gọi là an nhiên. Không khổ đau với những điều đã nỗ lực mà không đạt thành tựu, gọi là tùy duyên. Không quay quắt với những gì chưa có hay không có được, gọi là thuần pháp. Không xâm nhập vào đám đông để đánh mất mình, gọi là thần trần. Không quên đời mình đang tồn tại qua từng hơi thở, gọi là biết sống. Không thốt ra những lời binh khí miệng lưỡi, gọi là ái ngữ. Trước khi quyết định làm điều gì, nhận thấy rằng điều đó sẽ dẫn đến đau khổ cho mình, cho người. Ngày đó biết dừng tâm lại, gọi là từ bi. Tự lực sống vui. Con người dù lạc quan thế nào cũng có khi phải rơi lệ. Nội tâm dù mạnh mẽ đến đâu cũng sẽ có lúc cảm thấy chông chênh. Chúng ta đều mong ước khi trời mưa có người che dù, gặp oan ức có người an ủi, lúc nguy cấp có ai đó bảo vệ. Nhưng ai nấy cũng đều hiểu rằng đường dù xa đến đâu, bản thân cũng phải tự đi. Việc dù nhiều rối rắm, mình cũng phải tự làm. Niềm đau dù khó tiếp nhận, cũng phải tự mình bước qua. Thế thái thất thường, không thể không tỉnh táo. Lòng người thay đổi, không thể không thích nghi. Hãy học lấy sự trân trọng, nhưng đôi lúc cũng nên biết cách lãng quên. Đối diện với điều khó đối diện, có khi cũng là sự gánh vác. Tiếp nhận những điều khó tiếp nhận sẽ giúp ta trưởng thành hơn. Dù lòng người thường hay yếu đuối, cũng nên cố gắng tập sống thật mạnh mẽ, vì không ai có thể thay thế ta sống trọn cuộc đời này. Thương lấy bản thân, đối xử tốt với mình và sống những ngày tháng đáng tự hào. Giá trị của trắc trở. Quen biết rất nhiều, nhưng thật sự giúp đỡ bạn
được mấy người. Không cần biết người thân nhiều hay ít, hãy xem khi bạn gặp khó khăn, có bao nhiêu người nhìn thấy bạn. Những người cùng bạn ăn uống mỗi ngày, khi có việc cũng không chắc sẽ giúp đỡ bạn đâu. Bạn bè cần chất lượng, không quan trọng số lượng. Như khoai tây, dù chất đầy xe, cũng không thể sánh với một viên ngọc sáng. Tôi có một cái bánh, nếu chia bạn phân nửa là tình bạn. Nếu chỉ ăn một miếng rồi nhường hết cho bạn là tình yêu. Nếu dành trọn cho bạn là tình mẹ. Còn như giấu đi rồi nói với bạn rằng mình đang đói là tình đời. Đàn ông nghèo khó một lần sẽ nhìn thấy người thật sự yêu thương mình. Phụ nữ xấu xí một lần mới nhận ra ai là người không bao giờ bỏ rơi bạn. Cuộc đời khốn đốn một lần mới hiểu rõ người hết lòng lo lắng cho ta là ai. Đồng hành là không phải vì giàu có mới đi cùng. Trân trọng là không phải vì xinh đẹp mới quan tâm. Thời gian không thể lưu lại tài sản hay nhan sắc, mà chỉ có thể là sự chân thành. Ngày tháng không thể phát sinh tình cảm hay chân lý, nhưng có thể giúp bạn nhìn thấy được lòng người thật giả. Đi qua những rối rắm cuộc đời. Cuộc sống không phải là chiến trường, nên không cần phải phân định thắng thua. Giữa người với người, nếu cảm thông tăng lên thì hiểu lầm sẽ giảm xuống. Giữa việc với việc, nếu nhường nhịn tăng lên thì đấu tranh sẽ giảm xuống. Có một số việc cần phải nhẫn, có một số người cần phải nhường, không thể tranh giành thấp cao. Không nhất thiết phải cầu xin sự tán đồng và thấu hiểu của ai cả, vì mỗi người đều có quan điểm và cá tính riêng. Chúng ta thường quá xem trọng bản thân, mới có chuyện lo buồn về việc được mất, rồi cho rằng người khác không hiểu mình. Thật ra, làm người cần phải biết xem nhẹ cá nhân, giảm một chút tự ngã và đặt mình vào vị trí người khác để nghĩ, sẽ thấy cuộc đời dễ thương hơn rất nhiều. Cho nên mới nói, càng mở lòng ra thì niềm vui càng lớn, bao dung càng rộng sẽ nhận được càng nhiều. Đừng bàn luận chuyện sau lưng người khác, cũng không cần quá để tâm đến những lời đồn thổi về mình. Vì một người vô dụng thì không có gì để nói, càng xuất sắc sẽ càng bị để ý và bị bình phẩm. Ở đời, nhận lỗi là một dạng thành thật, còn bỏ qua là một kiểu phong độ. Nếu bạn gửi đi thành thật mà không nhận được phong độ, chứng tỏ đối phương có phần tầm thường và thô tục. Miệng lưỡi người khác chúng ta không thể khống chế được. Việc dễ dàng nhất là giữ cho mình một tấm lòng nhẹ nhõm, rồi bước qua những rối rắm cuộc đời. Khi đời ta chông chênh. Đối với bạn, điều gì là quan trọng trong cuộc sống này? Hay nói cách khác, hiện tại điều gì làm bạn cảm thấy cuộc sống của mình thật ý nghĩa? Tôi biết chắc chắn rằng sẽ có rất nhiều đáp án khác nhau. Cuộc sống của mỗi chúng ta đều có những xuất phát điểm khác nhau. Không thể so sánh, càng không thể quy đồng ai ai cũng như nhau. Có người coi trọng vật chất tiền bạc. Những thứ đó vì rất khó khăn mới có thể có được, đôi khi còn phải đánh đổi cả máu mới có thể có được, thì quý trọng là lẽ hiển nhiên. Có người coi trọng sở thích, đam mê của mình. Nhiều người từ bỏ tất cả mọi thứ để làm những gì mình thích, mình cho là đúng. Thế nên cả cuộc sống của họ chỉ nghĩ đến những điều đó. Sống cho hoài bão, ước mơ, lý tưởng của cá nhân mình chẳng có gì là sai. Có người vì một căn nhà nhỏ bé xinh xinh vùng ngoại ô, cuộc sống yên tĩnh vô cùng mà đánh đổi tất cả chỉ để có được nó. Nhiều lắm phù du sống một ngày, đời mình cũng rứa có ai hay.
diễm mộng đêm qua thành triệu phú. Thức giấc bật cười vẫn trắng tay. Nhà dẫu trăm gian ngủ một giường, bạc vàng chất chứa ngập trong rương. Một cơn gió ác thành thiên cổ, thần thức ngục tù trong vấn vương. Dẫu ta quen biết đầy thiên hạ, mấy kẻ quan hoài cho nén hương. Tơ tình bao mối thành xa lạ, mình lẻ loi đi nghiệp dẫn đường. Vô thường một sớm làm cây chổi, quét lá mùa thu, quét mạng người. Nếu hay vạn sự làm mây nổi, thì giờ nắm níu hoặc buông lơi. Nhiều lắm trăm năm một kiếp người, đến rồi ai cũng phải đi thôi. Hãy sống sao cho đầy ý nghĩa, để buổi xuôi tay miệng mỉm cười. Những lời tạ ơn. Xin tạ ơn vì cha mẹ mà ta được có mặt trong cuộc đời này, người thầy hiền trí đã mở lối cho ta, người bạn hữu đã nâng đỡ ta, những cuốn sách hay mà ta được đọc, được nghe. Vì những thử thách trái ngang trong cuộc đời mà nhờ đó ta thêm nghị lực để có thể đứng vững vàng hơn trong cuộc đời. Vì những thất bại ta đã gặp phải, nhờ đó mà ta học được lòng khiêm nhường, đạt được những thành công để ta biết san sẻ với những người khó khăn, thiếu may mắn. Vì những giá trị đạo đức chân phương để ta biết gìn giữ những phẩm hạnh đang có và từ bỏ thói quen xấu đã hình thành. Vì những thử thách luôn là cơ hội để ta vun trồng sự nhẫn nại, lòng bao dung và niềm hy vọng. Vì những đối thủ, người xấu ác đã hạ gục ta, làm vấy bẩn ta, để ta thấy được vị trí và giá trị cốt lõi của ta. Vì những nhành cây ngọn cỏ, bầu không khí, ngọn gió, đám mây, dòng sông, muôn thú, để ta biết sống chan hòa, bình đẳng với muôn loài. Vì chư thánh hiền luôn dõi theo, che chở cho ta với những điều thiện lành. Vì ta biết rằng khi mình làm điều thiện tâm, thì tâm hồn sẽ thanh thản, hạnh phúc. Hạnh phúc chân thật là sự định tĩnh nơi tâm hồn khi hiểu và thương. Vì niềm hạnh phúc thật đơn sơ và biết mình vẫn đang sống. Em có biết tình yêu màu nhiệm lắm, nếu bàn tay quen nắm biết buông ra. Cứ thầm lặng yêu đâu cần vội vã, giữa muôn loài thấy lại bóng hình ta. Một con người. Tôi tin rằng nhiều khi một mối quan hệ chấm dứt không phải bởi chúng ta thay đổi, mà là duyên phận đã không còn. Những câu chuyện nói hoài không xong thì nay đã hết. Những ấm áp từng có chỉ là chuyện ngày xưa. Những cảm xúc đã qua chỉ còn trong quá khứ. Không phải người trở mặt vô tình, cũng không phải do mình qua cầu rút ván. Chỉ là giữa chúng ta không còn những kiểu ước hẹn âm thầm như trước. Tôi cũng tin rằng con người ai cũng có mặt ích kỷ và một khoảng độ lượng. Một người rơi lệ là vì đâu? Một người đau là vì quan tâm. Một người quan tâm vì có tình cảm. Một người có tình cảm vì họ là một con người. Có tình cảm, có quan tâm, từng đau và rơi lệ chứng tỏ bạn là một con người hoàn chỉnh. Nên nếu thấy mỏi mệt, hãy tha thứ cho mình. Vì chúng ta cũng chỉ là một người bình thường, không cần phải tỏ ra mạnh mẽ đến bất khả xâm phạm. Đời người không có chướng ngại nào là không thể vượt qua. Mỗi người đều có những niềm vui và nỗi buồn cần chuyển hóa, những hạnh phúc
và buồn đau cần đối diện. Sanh là chuyện đã rồi, sống là mình phải chọn. Hiểu đạo lý này, bạn sẽ có cách thích ứng của riêng mình. Khi tình cảm nhạt phai. Chúng ta trọn một đời không thể nói chỉ yêu mỗi một ai đó rồi thôi. Nhưng chắc hẳn sẽ có một người khiến ta cười rạng rỡ nhất, khóc thảm thiết nhất và nhớ nhung dai dẳng nhất. Đồ mua rồi không cần so giá cả, ăn xong rồi hối hận có ích gì. Đã thương yêu thì không nên hoài nghi, chia xa rồi cũng đừng gieo oán thán. Yêu sai một người cũng giống như chọn một đôi giày không phù hợp, mang vào thì đau chân, bỏ đi lại không đành. Nhưng vì chút không đành đó mà làm đau suốt đoạn đường phía sau của mình, thật không đáng. Một người ngay cả cảm xúc của bản thân cũng không khống chế được, thì dù có cho họ cả thế giới, sớm muộn gì nó cũng bị tiêu tan. Trong đời, điều đáng buồn nhất là thân thiết rồi lại trở nên xa lạ, quá nghiêm túc lại nhận lấy khổ đau, vì tin tưởng mà bị người lợi dụng. Ban đầu ân cần, sau lại hóa ra hờ hững. Tình cảm cũng giống như nắm cát trên tay, càng bóp chặt bao nhiêu, cát càng tuôn chảy nhanh bấy nhiêu. Người ta đôi khi hoài niệm về quá khứ không phải vì nó quá đẹp, mà bởi chúng không thể quay lại lần nữa. Nhưng nếu có thể quay lại, liệu có gì khác hơn? Vì thế, cuộc sống cần nhìn thẳng về phía trước. Nếu không tìm được lý do để tiếp tục kiên trì, hãy nhớ đến động cơ khiến mình chọn lựa và bắt đầu. Như vậy, cuộc sống sẽ đơn giản hơn rất nhiều. Trên đời, vốn không có người nào là không thể rời xa, cũng không có vết thương nào là không thể liền sẹo. Chỉ là chúng ta đành lòng hay không mà thôi. Người đồng hành với bạn không có nghĩa khi cần đến là họ sẽ xuất hiện. Người quan tâm bạn không phải vì họ không có việc cần phải lo. Tình cảm dù sâu sắc đến đâu cũng không thể chấp nhận sự lơ là. Tấm lòng dù nhiệt tình thế nào cũng không thể chịu đựng sự lạnh nhạt. Đừng chờ đến lúc người quay lưng mới giật mình tỉnh ngộ. Đừng đợi đến khi lòng tổn thương mới gấp rút bù đắp. Thế gian rộng lớn, có duyên tao ngộ đã là điều không dễ dàng. Trái tim nhỏ bé có thể dung chứa bạn đã là điều kỳ diệu, nên biết cách giữ gìn. Tình cảm không phải một sớm một chiều mà hình thành, cũng không thể một giây một phút mà có thể tiêu tan. Lòng người dần dần xa lạ, cảm tình mới từ từ phôi phai. Trong mắt người không có hình bóng mình, vương vấn để làm chi? Trong lòng họ không còn vị trí cho bạn, nghĩ đến để làm gì? Người có sự tự tôn, đừng để bị chà đạp. Tâm có sự cảm nhận, nên biết cách lắng nghe. Tình cảm cũng không phải một người mà có thể giữ được. Nếu không có bạn đồng hành, nó sẽ là gánh nặng chỉ mình ta đơn độc giữa mưa gió cuộc đời. Hiện tại như vậy thì tương lai cũng không thể khác hơn. Nên biết giúp lấy mình, đặt nó xuống rồi tiến về phía trước. Bạn sẽ nhìn thấy ngày mai trong sự khoan khoái, nhẹ nhàng. Một lời động viên chân thành. Càng lớn, càng về sau, bước đi của chúng ta trên đường đời lại càng thêm phần khó khăn và chông chênh. Càng lớn, càng về sau, những dự định về tương lai, về tuổi trẻ của mình càng không thuận lợi như chúng ta mong muốn. Càng lớn, càng về sau, hạnh phúc ít hơn, những chuyện làm chúng ta đau lòng nhiều hơn, đôi khi rất nhiều là đằng khác. Có những ngày không thèm điều gì to lớn, chỉ cần một lời an ủi động viên. Một tin nhắn được gửi vội từ Facebook
của một người bạn. Mày đừng gục ngã, cuộc đời dễ dàng gục ngã thì mọi người đã chết hết, mấy ai còn sống được trên cõi đời này. Một cái ôm vội khi vô tình gặp mặt nhau trên phố, chẳng đủ thời gian để hỏi han nhau về cuộc sống hiện tại như thế nào, tình hình vợ con, công việc của nó ra làm sao. Cũng chẳng kịp chúc mừng nó mới mua được chiếc xe thời thượng đắt tiền nhưng hao xăng không ít. Tất cả chỉ là một cái ôm chưa đến 10 giây, kèm theo hơi nói nhỏ nhẹ nhưng ngữ điệu thì vẫn không thay đổi suốt bao nhiêu năm qua. Mày sống tốt chưa đủ cho một đời người, nhưng sống vẫn là chuyện cần phải làm. Hay một cuộc điện thoại đổ chuông vang lên giữa ngã ba đường. Đang ngồi một mình tại trạm đón xe buýt, thời tiết ảm đạm, vài chiếc xe buýt lướt ngang trước tầm mắt, nhưng vẫn không phải là chuyến xe buýt dành cho mình. Cũng có thể chẳng có chuyến buýt nào cả. Đôi khi lại thế. Những ánh mắt xa lạ trên đoạn đường cứ lướt qua. Từ xa có vài cái cây to lớn bên vệ đường, gió thổi mạnh, bầu trời cao cao màu xám xịt. Những tán lá màu xanh cũng chẳng thể làm cho bản thân có được điều gì đó mới mẻ hơn. Tiếng chuông điện thoại vang lên từng hồi, phá vỡ sự ảm đạm trước mặt. Đầu dây bên kia có tiếng mắng xa xả, nhưng đủ làm mình hân hoan hơn. Mày chết đâu mấy ngày nay, ở xó nào rồi? Đời mày sẽ chấm hết nếu mày cứ ủ rũ như thế này, con điên à? Không, chúng ta vẫn chưa chết. Con người vẫn mong đợi chúng ta quay trở về, không cần phải đợi chuyến xe buýt tiếp theo dành cho mình. Nhưng đợi chuyến xe buýt tiếp theo cũng được thôi. Có thể đi một chuyến xe buýt bất kỳ để lựa chọn tiếp tục cuộc hành trình của mình. Đi tiếp đôi khi là một quyết định khó khăn vô cùng, không phải không muốn bước tiếp, mà bởi vì có quá nhiều chuyện làm lung lay ý chí của mình, suy nghĩ của mình. Đâm ra, những do dự được thay vào một cách tất yếu. Một cái cây dù to lớn thế nào, xanh tươi thế nào, khi đứng trơ trọi một mình dưới bầu trời một màu xám xịt không chút nắng vàng, cũng sẽ đôi lần cho mình cảm giác cô độc. Sự cô độc dưới bầu trời quá rộng lớn, rất khó để thay đổi, đúng không? Nếu không thể thay đổi thì chỉ còn cách sống chung với nó. Đừng phản kháng, đó là một sự sai lầm. Nhìn thử bản đồ mà xem, có nơi nào trên trái đất mà chỉ có một con đường duy nhất để đi đến được, đặt chân được lên mảnh đất đó không? Ngay cả cái chết cũng có địa ngục và thiên đường trên bầu trời cao xanh thẳm kia mà. Thế nên có rất nhiều con đường cho ta lựa chọn. Có những lúc cuộc đời mang lại cho chúng ta rất nhiều chông chênh. Nhưng sự chông chênh không phải là điều làm cho cuộc sống của chúng ta ngừng lại. Những tin nhắn kia, những lời động viên kia thật bình thường, phải không? Chúng ta vẫn thường vô tình bỏ qua và quên đi nhiều thứ, làm cuộc sống của mình thêm giá trị. Hóa ra, đời cho ta những lúc chông chênh lại là điều may mắn. Chông chênh mới biết ai còn nhớ đến mình, ai còn nghĩ đến mình, cho mình những lời an ủi, để khi ngồi đợi xe buýt của mình, ngẩng cao lên nhìn bầu trời, khuôn mặt chúng ta vẫn có thể mỉm cười một cách an yên nhất, bình yên nhất, che lấp và xóa bỏ hết tất cả mọi ưu phiền trong cuộc đời lắm giông bão của chúng ta. Cuộc đời này đôi lúc chỉ cần một lời an ủi động viên, rất nhỏ bé, đơn giản, nhưng chính là điểm tựa kế tiếp của chúng ta khi nào chẳng hay. Trong mọi nỗi đau, cuối cùng cái chúng ta mong mỏi nhất chính là một lời an ủi động viên. Nhớ nhé, cần lắm một lời an ủi động viên. Xa lạ cũng được, thân quen cũng được, rất gần càng tốt, cách nhau rất xa cũng chẳng sao. Tất cả chỉ cần một lời động viên, an ủi. Gửi những người hay suy nghĩ. 1. Trách nhiệm hình thành nên phương hướng, kinh nghiệm lại tạo nên bản chất, và tính cách cũng chính là số phận của bạn. Mỗi ngày bạn sống như thế nào thì cuộc đời của bạn sẽ như thế ấy. Con người bạn ra sao, nhân duyên sẽ dẫn dắt gặp người tương ứng với mình. 2. Đứng trước một vấn đề, người thành công sẽ nói: việc này tuy khó nhưng có thể làm được.
Người thất bại lại bảo, chuyện này có thể làm được, nhưng quá khó. Bạn có cách nghĩ thế nào sẽ hình thành lối sống như vậy? Có hành động thế nào sẽ có kết quả như thế đó? Đôi khi sự khác biệt chỉ một chút thôi, nhưng kết quả đưa đến lại hoàn toàn trái ngược nhau. 3. Khi gặp chuyện không vui, đừng nổi giận vô cớ hay mong chờ sự đồng tình từ người khác. Vì thói đời vốn lạnh lùng hờ hững, quá yếu đuối, chỉ khiến người khác xem thường mà thôi. Dù trong mắt thiên hạ bạn chẳng là gì cả, nhưng bản thân nhất định phải giữ lấy sự tự tôn của chính mình. 4. Trên đời có nhiều thứ chỉ có thể gặp mà không thể cầu. Đôi khi chỉ có được một lần trong đời, mất đi rồi sẽ không gặp lại nữa. Hãy trân trọng những người ở lại và tiễn chân những kẻ muốn ra đi. Đừng vì bất kỳ một cá nhân nào mà đánh mất hết những điều tốt đẹp lớn lao phía trước. 5. Đừng cứ nghĩ mãi về một vấn đề, cũng đừng đặt tất cả tình cảm của mình vào một người duy nhất. Bên cạnh bạn còn có gia đình, bạn hữu và rất nhiều việc khác cần phải lo. Và hãy nhớ, cuộc sống luôn cho ta những cơ hội mới, gọi là ngày mai. Trải hoa hồng trên mỗi bước chân đi. Hãy kể ra xem, đã bao nhiêu lần chúng ta phải kìm nén những giọt nước mắt để đi qua những tháng ngày khổ đau, tuyệt vọng. Nếu một ngày mọi thứ dường như quay lưng lại với chúng ta, khi bầu trời không còn trong xanh và những đôi mắt thế gian nhìn ta không còn độ lượng, con đường có đóng lại và ta có nên tiếp tục bước đi? Nếu đã từng thản hoặc, phân vân trong trạng thái mong manh kia, thì chắc chắn ta đang đi trên con đường không có nhiều bình an và đầy hệ lụy. Lúc này, điều ta cần là phải quán chiếu chính mình để xem trên con đường này ta thật sự có đi đúng lối hay không. Có người nói, thế gian lúc ban đầu làm gì có đường, chỉ là người ta đi mãi rồi thành những con đường mà thôi. Cũng vậy, sơ tâm ban đầu làm gì có nhiễm ô, chỉ là người ta dấn sâu vào chốn bụi trần, riết rồi thành tập nghiệp khó phai mờ, lòng chất nhiều phiền não. Có những con đường trải đầy hoa cỏ dịu êm, nhưng cũng có những con đường lát đầy chông gai, vật nhọn. Có con đường đưa đến hạnh phúc và tình thương, nhưng cũng có con đường đưa đến những nẻo về tối tăm, khổ nạn. Sở dĩ ta phải đi trên con đường của mình ngày hôm nay, vì trước kia chúng ta đã tự mình chọn lựa. Không phải ai cũng may mắn đi trên đúng con đường an toàn, tốt đẹp, thanh cao. Còn lắm những người vẫn đang lạc lối triền miên giữa những ngã rẽ mờ mịt giữa chốn nhân gian, mông lung loay hoay, không tìm ra lối thoát. Nếu không may bước trên những con đường tối tăm đầy hiểm nguy như thế, hãy mạnh mẽ đứng lên rời bỏ, chọn cho mình con đường khác và tự trải hoa hồng trên mỗi bước chân đi. Cuộc đời dẫu có dài trăm năm nhưng được mấy ai, dẫu có thương cũng không thể cùng nhau suốt kiếp. Nhân sinh gặp nhau như bạn chung đường, lúc khởi đầu không cùng nhau thì trọn cuối con đường cũng đừng mong đi chung với nhau mãi mãi. Trên những hành trình tìm về cội nguồn của ánh sáng, bạn có thể quá mệt mỏi với những phù phiếm, thị phi, với những não phiền, danh lợi hơn thua của những trái tim đóng chặt, đôi tay nhân gian kìm siết trong những định kiến hẹp hòi. Ai đi tiếp và ai bỏ cuộc giữa chừng đều là những sự lựa chọn mà mỗi người chúng ta phải tìm cho ra lời giải đáp. Chỉ khi chúng ta đi qua bão tố mới biết tâm mình bình lặng tới đâu. Dù thế nào thì cũng hãy đứng dậy và bước đi. Nên nhớ, hầm hố chông gai
chỉ nằm dưới những bước chân mình. Ta còn cả bầu trời rộng lớn thênh thang trên đầu. Hai vầng nhật nguyệt tinh khôi vẫn ngày đêm soi rọi. Trên con đường, hoa sẽ nở dưới mỗi bước chân qua. Nếu có lúc bạn thấy lòng trống trải, nên hiểu rằng đó là lẽ tự nhiên. Tay chân còn có khi sao thừa thải, vũ trụ còn bao khoảng trống vô biên. Nếu có khi thấy lòng buồn xa vắng, lệ u hoài sau một cuộc chia phôi, hãy vui lên, vì sau đó cuộc đời sẽ lật sách sang trang hồn giấy mới. Nếu bạn cứ quay cuồng quen sống vội, theo dòng đời hối hả bước chông chênh, sẽ yêu sao sáng chủ nhật trong lành, mở khung cửa ngắm bình minh tỏa nắng. Khi bản chất dòng đời không phẳng lặng, thì bao điều cay đắng hãy cho qua, và nhận ra hiện tại chính là món quà. Ngồi thanh thản hiên nhà nghe chim hót. Bài học từ khổ đau. Tổn thương vì một ai đó cũng có nghĩa là chấp nhận cho những sai lầm của họ dày xéo lên sự tĩnh lặng và bình an của tâm mình. Khi chọn thương một người xa lạ, chính mình đã mở cánh cửa cuộc đời cho họ bước vào, thì cũng hãy dũng cảm đứng lên mà mời họ ra khỏi tâm trí mình khi có quá nhiều thương tích, khổ đau. Yêu một người không có nghĩa là phải cam chịu và thỏa hiệp với khổ đau do họ mang lại. Thương yêu là cùng nhau hàn gắn vết thương, và có thể khiến cho những ký ức khổ đau thăng hoa lên thành hạnh phúc chân thực. Nếu người mà mình chọn lựa đi cùng nhau có thể dành hết tất cả yêu thương để bù đắp lại tất cả những thiệt thòi mất mát trong những tháng năm qua, thì nên biết rằng mình đã gặp đúng người cần gặp. Mỗi người có thể có một chuẩn mực riêng để lựa chọn người thương cho mình, nhưng dẫu sao, bên cạnh một người có thể mang lại cho ta cảm giác bình an, quý giá hơn nhiều cho những tâm hồn cần được yêu thương, che chở giữa một cuộc đời vốn có quá nhiều bão tố phong ba. Khổ đau chẳng ai muốn có, nhưng nó lại là lẽ thật của cuộc đời. Càng sợ hãi trốn tránh khổ đau thì ta lại càng dễ gặp. Đi qua những ngày tháng khổ đau để học thêm những bài học lớn của đời người. Khổ đau là người thầy dạy ta biết thế nào là hạnh phúc chân thực. Bước qua một nỗi khổ niềm đau, chân trời tự do lại thênh thang rộng thêm một đổi. Tha thứ được cho một thương tích của người, đường luân hồi lại lùi xa một đoạn. Khổ đau bây giờ có thể làm cho tim chúng ta bươm rách, nhưng sau này khi đi qua quay đầu nhìn lại, có khi mình phải cúi đầu cảm tạ những nỗi khổ niềm đau. Có lần mình đã từng nói, nỗi buồn nào cũng đẹp, khổ đau nào cũng đều dạy bài học từ bi. Nếu mình đã thấu hiểu khổ đau là như thế nào, thì chắc chắn mình sẽ không còn muốn gây ra những khổ đau như thế cho một ai khác nữa. Đó gọi là bởi vì thấu hiểu cho nên từ bi. Và này người thương, hiện tại dầu cho đang sống trong khổ đau nhiều thế nào đi nữa, đừng sợ hãi, cứ hết lòng quán chiếu bản chất chân thật của khổ đau. Khi đã học đủ bài học về khổ đau, chúng sẽ tự rời xa để nhường chỗ cho hạnh phúc bình an có mặt. Dù đau, nhưng em cũng phải đứng lên và bước tiếp. Chân trời cao rộng phía trên, tinh khôi và trạm nhiên, tình thương vị tha vẫn còn tràn đầy nơi ấy.